sao đâu chị ạ. Em đau một tí ở đây thôi, không sao đâu. Cái này là cô Vân mà. Em xem có phải là em không? Mà cũng là tôi thật mà. Cô nhận qua tôi từ lúc nào ấy? Cái này là quay đến người khác chứ bằng chứng gì? Quay lén cái gì? Lần này anh sẽ cho em cái biên bản phạt thật nặng mới được. Thế cô Hoa cho tôi xin lỗi nhá. Lúc đấy tôi cũng vì xe hỏng nữa. Xong rồi còn đi bộ một đoạn nữa. Mệt quá nên là tôi cũng hơi bực tức một tí. Lát nữa lên văn phòng gặp anh lấy biên bản, không nói nhiều đâu. Nhìn hai người đi theo nhau á, tôi còn thấy phát ói rồi. Mọi người bảo mình ra đây làm mà chả thấy ai. Biết làm gì. Thôi ngồi tạm đây tí đã. Hôm nay không biết làm việc với ai nhỉ? Không biết chị Nhật hay cô Vân nhỉ? Chị thích làm với chị Nhật thôi. Cô Vân ác lắm, suốt ngày chửi người thôi. Mà đen thật đấy. Đi đường nửa đường thì xe hỏng. Đã thế còn phải đi mượn xe nữa chứ. Mà cái cô này chưa đi làm việc à? Thế chị Nhật đâu? Cô Nhật hôm nay không chưa thấy đến à? Không thấy. Mà cái cô Nhật này cũng lười thôi. Đi làm việc thì chậm chạp. Giờ này là mấy giờ rồi mà chưa thấy đến. Chắc sao chị nói chị Nhật thế? Chắc chị đi bộ nên là chưa đến ấy. Đi bộ cũng phải đi sớm tí chứ. Đi từ lúc là gái xem nào. Ngủ đến sáng trưng rồi mới đi thì làm sao mà kịp. Xe tôi đây này còn hỏng, tôi còn đi bộ một đoạn đây này. Vẫn còn đến sớm hơn. Mà cái cô Nhật này nữa, có lương rồi, bảo mua cái xe máy mà đi đi. Tập xe không tập. Mỗi cái xe thôi mà không biết đi à? Chứ phải đi bộ đi sao rồi. Mà cô nữa, sao không rủ cô Nhật đi, nốt đi, cùng nhau đi cho sớm đi. Về đây cô Nhật phân công việc cho cô làm. Đằng này cứ ngồi ở đây thì chờ ai, chờ tôi à? Công việc của cô Nhật ấy, cô Nhật tự làm đi chứ, còn chờ tôi làm à? Em có biết là hôm nay ra đây làm gì đâu. Em chỉ biết là anh Mùi bảo ra đây cứ chờ khác có người giao việc. Sao chị này nói em thế? Thế hôm qua anh Mùi chưa nói rõ với cô là bảo cô về đây làm việc gì à? Mà cái anh này cũng buồn cười thật đấy. Hôm qua rõ ràng bảo là tìm người về đây cào cái xi măng cốc pha này cơ mà. Nói không bảo công việc rõ ràng cho người ta đi. Để người ta ở đây chờ. Tốn bao nhiêu thời gian. Chắc là phải để việc cho mình đây mà. Làm với cô Nhật xem. Dặn bảo từng ly từng tí, nhắc đi nhắc lại mà. Bực hết cả mình. Mà cái công việc này ấy, đáng nhẽ là của cô Nhật đấy. Nhưng mà cô Nhật này chậm chạp quá đi. Nên là tôi phải chỉ bảo cô hộ cô Nhật đấy nhá. Mà cô cũng đi làm đi. Cứ đến sớm rồi ngồi đấy thì cũng tính công à? Đến lúc kia ai trả lương cho cô? Cũng là tiền của anh Mùi tôi đấy chứ. Anh Mùi làm gì có tiền thừa mà trả cho mấy người như này. Mà tôi thấy cô ấy với cô Nhật giống nhau như đúc. Đúng là chơi với nhau có khác. Tí công việc gì cũng không làm nên gì. Đến sớm thì tự tìm việc làm đi. Đây này, bao nhiêu cốt pha đây này, cả đống bên kia dài tít kia nữa. Nhiều lắm đấy. Thế mà ngồi đấy chờ. Tôi không đến đây thì chắc phải chờ đến tối đấy nhỉ. Đi làm việc đi. Thì em có biết làm gì đâu. Thì em cứ chờ ở đây thôi. Không nói nữa, đi làm việc đi. Tôi mệt với các cô lắm rồi. Việc thì chả biết làm. Thế bây giờ em... Đấy, đập xong cạo đi. Này đập tí là đi thôi mà. Thứ nào không đi đâu thì cạo. Tức là mai mình xếp vào thì nó mới đẹp ấy rồi, nó mới bằng thẳng được. Xong rồi đến lúc đổ cốt ra nó cứ lôi nhôi thế này sao mà đẹp được. Đấy làm đi, làm như tôi làm thế này. Mà chị không nên nói chị Nhật nữa. Chị Nhật có xấu thế đâu. Lúc nào cũng nói xấu chị Nhật. Cô Nhật thì có cái gì mà đẹp đâu mà không nói. Làm đi mưa rồi. Mà cô ấy với cô Nhật ấy đi theo nhau ít thôi. Mai này lại cái tính xấu của cô Nhật đấy. Làm việc thì lười, đi làm thì đi làm muộn. Cô
Tôi thấy hai người theo nhau một thời gian ngắn thôi mà đã thấy giống nhau rồi đấy. Mà sao chị cứ nói em với chị Nhật thế nhở? Em với chị Nhật có phải là người như thế đâu mà chị suốt ngày cứ nói bọn em thế. Đấy lại bên nhau rồi đấy, thấy giống nhau rồi đấy. Làm việc đi, làm chịu khó vào mới xong được. Không làm chậm chạp này bao giờ mới xong. Cái này nhiều cơ mà. Ở đây hẳn gần 200 tấm. Ở bên kia 100 tấm nữa. Làm việc như cô thì đến tối cũng không xong được 1 tấm đâu. Làm nhanh đi. Làm nhanh cái tay lên xem nào. Sáng nay không ăn cơm à? Đập mạnh lên. Đúng là mấy cái người chơi với cái cô Nhật này giống nhau như đúc. Làm việc thì chậm chạp, khó ưa. Đấy, cào hết cả bên này đi, xong sang tấm kia đi. Tôi bảo cô làm mạnh tay lên một tí cũng được à? Không nghe thấy à? Làm như này bao giờ mới xong? Gõ mạnh vào. Cái này cứng cơ mà, có phải là mềm như miếng đầu đâu mà từ từ như này. Nó có hỏng được đâu. Cứ đập mạnh vào cho tôi. Làm việc không thấy vào mắt một tí nào. Chẳng biết ai tuyển cái người này vào nữa. Chứ chỉ có cô Nhật thôi. Cô là anh em của cô Nhật à? Này đi lấy người đâu về làm việc thì chậm chạp. Làm nhanh lên. Tấm này, tới cái tấm này là tôi thấy là làm 10 mấy phút, 20 phút chưa xong rồi đấy. Làm như thế này bao giờ mới xong? Đấy, đập như thế này xong hót đi. Cái này làm nốt ở bên kia nữa. Tấm nào cũng như thế, phải nhặt sạch xé vào cho tôi. Tôi mệt mỏi với mấy cái người như cô thật. Làm việc chậm thế này ấy. Tí nữa tôi quay lại mà chưa thấy xong cái tấm này, đúng là trách tôi. Mà mấy mưa có mấy ngày thôi mà đất đã trôi như này rồi. Anh Mùi còn bảo là phải hót sạch sẽ đi chứ. Phải xúc sạch sẽ. Thế như đằng bên kia thì mới được. Cái đằng này cứ như này thì là phải tìm người về xúc rồi. Mà bây giờ mình ra đâu tìm người đây? Là mình bảo cái cô kia về hót nhỉ. Mình phải bảo cái cô này về xúc mới được. Mình đỡ phải mất thời gian đi tìm người. Mà mình lại được một công đôi việc đấy chứ. Mà mình ghét mấy cái người đi theo cô Nhật này lắm. Cứ bênh nhau thôi. Nói cái cô Nhật một tí là bênh chằm chặt. Bảo về xúc đất đi cho mình đỡ tức. Đã thế tôi phải hành cô ra bã mới được. Hôm nay kiểu gì cô Nhật đến muộn mà. Chắc còn nghỉ rồi mà còn chưa đến. Mà cái đống cốt pha này 4-5 người làm một buổi mới xong. Mình bắt cô này làm một mình thôi. Làm một buổi xong. Xong là chiều nay phải hót cái đất này đi cho mình. Đúng rồi mình thông minh thật đấy. Mấy cái người chơi với cô Nhật này tôi bực mình lắm nhá. Mà hôm nay tôi phải bắt cô làm cái đống cốt pha này với cái cống này, rãnh này làm một buổi luôn đi. Suốt ngày bênh nhau thôi. Nhưng cái người chơi với cô Nhật này tôi phải dìm mới được. Đã để tôi ở đây quản lý, ở đây giám sát cô đừng có mà hòng được nghỉ ngơi nhá. Mà nếu mà mình làm được như thế trong một buổi chắc anh Mùi khen mình lắm đây. Đến lúc kia chắc anh Mùi còn yêu mình hơn này. Cứ tưởng hôm nay làm việc với cô Nhật, hôm nay có chị Vân ở đây thì mình vất vả rồi. Suốt ngày nói cô Nhật. Chắc mệt lắm đây. Ước gì tí nữa chị Nhật ra đây làm với mình. Chứ cô Vân về đây toàn bắt mình làm việc nặng. Chắc mệt lắm.
chỗ này cũng nhiều đất đấy chứ. Thế này thì nữa mình bảo cho cái cô kia xúc qua. Phải đến kiệt sức thì mới xong ấy. Mà kệ thôi, ai bảo cứ bên cô Nhật đi. Tí nữa mà làm việc thì làm cũng làm nhanh đi. Tí nữa tôi ra kia mà chưa xong cái tấm kia đừng có mà trách tôi. Cái khu này suốt cả buổi chứ. Còn không xong mà đất thì dày nữa. Mình phải kiếm cớ để bắt nạt cô này mới được. Không phải bắt bẻ khi nào ra bã thôi. Ai bảo không theo phe mình. Thích theo phe cô Nhật à? Cái cô này làm được bao nhiêu tấm rồi? Chị ơi, sắt này nó dỉ hết rồi, nó cứng lắm, khó đi lắm. Khó đi thì cô phải đập mạnh vào chứ. Làm này thì bao giờ mới xong được. Nhưng mà em phải đập cho nó sạch, xong em còn cọ cho nó sạch nữa chứ. Không làm qua loa được. Này để lâu nó hỏng đấy. Cô làm việc với tôi ấy, cô biết thừa tính tôi rồi. Tôi chỉ cần số lượng thôi, tôi không cần chất lượng. Chất lượng là ở cô Nhật. Cô làm nhanh nhanh đi kìa. Mấy cái tấm kia nữa còn nhiều cơ mà. Cứ làm từ nãy đến giờ mấy cái sống cái tấm nào chưa xong. Nhanh lên. Làm ở kia kìa. Cái này kìa đó, làm thế được rồi. Cứ làm qua loa như thế thôi. Làm cái kia đi. Đấy, lật cái tấm kia mà làm đi. Mà tí nữa cô đừng có mà bảo với anh Mùi nhá. Đừng có mà đi mách anh Mùi là tôi nói như thế đấy nhá. Nhưng mà chị nói thế, tí nữa anh Mùi lại trách chị Nhật, lại bảo em không làm đẹp như thế thì sao? Đấy là việc của cô Nhật. Các bảo cô Nhật không phải đi giám sát đi. Giờ này chắc vẫn còn nằm dài ở nhà mà. Làm lừa thế này cơ mà. Cô cứ biết việc của tôi là được. Tôi là cần số lượng thôi. Đấy. Có mỗi cái xẻng thôi mà cũng không mang được đi à? Lấy cái xẻng cũ nát này làm được cái việc gì? Cái này phải dùng xẻng mới thì cột nó mới nhanh được chứ. Có mỗi cái xẻng thôi mà cũng không mua được. Tôi thấy là thằng anh Mùi trả cho cô 10 mấy triệu cơ mà. Xẻng thì cũ nát hết rồi. Con thay hình trái tim rồi. Thì em đã kịp mua cái mới đâu. Với lại sao chị cứ hét vào mặt em thế nhở? Chị cứ để im cho em làm xem nào. Cô làm việc làm nhanh đi. Tôi thấy cô làm việc chậm chạp lắm rồi. Mà tôi phải ở đây để giám sát cô chứ. Không phải để cô tự làm á. Vừa làm vừa chữa này bao giờ mới xong. Sao ra người quản lý của tôi á, để giám sát cô làm việc chứ. Những cái người cô mà không có người quản lý á, làm không nên việc đâu mà. Chị giám sát thì chị cứ giám sát đi, sao chị cứ nói nhiều thế nhở? Em làm với chị Nhật có thể nói gì em đâu. Làm với cô Nhật khác chứ, cô Nhật biết gì mà nói. Học vấn thì không có, trình độ thì thấp. Biết 2-3 chữ thôi, chỉ biết mỗi cái tên thôi. Cái gì làm sao mà nói được cô. Tôi làm đây tôi học chuyên môn cơ mà, tôi biết những gì tôi làm cơ mà. Qua trường lớp cơ mà, làm sao tôi không nói được. Cô cứ làm đi, tôi thấy cô là đi theo cô Nhật nhiều giống cô Nhật rồi đấy. Cái lời giỏi rồi đấy. Cô Nhật thì không nói được rồi, đằng này mách lèo giỏi. Biết mỗi cái tên mà suốt ngày ghi để đi mách anh Mùi của tôi đây này. Đi mách thì chị cũng có lý do của chị. Còn chị làm tốt thì chị cũng có nói gì chị đâu. Tôi thì lúc nào chả làm tốt. Có chỗ nào tôi làm không tốt đâu. Tôi làm từ trước đến giờ có cái chỗ nào tôi mà không làm tốt à? Chỉ có mấy người như cô là không làm việc tốt thôi. Giống cô Nhật đây. Có thể làm được việc gì đâu. Vẫn được sếp quan tâm lắm. Cô làm việc thì cứ làm đi. Có thời gian ở đây nói chuyện với cô đâu. Cô chỉ nhắc những cái gì mà liên quan đến tôi thôi, công việc của tôi thôi. Đấy, đập xong rồi đi đi. Thấy cái tấm kia, 2 tấm kia còn bẩn lắm này. Làm nhanh xong là tí nữa còn đi xúc cái rãnh kia cho tôi. Rãnh kia cô xúc đến tối cho xong đấy. Đấy, làm việc làm nhanh lên đi. Kia còn hẳn một cái rãnh chờ cô nữa kìa. Không phải là ở đây mà xúc vừa chơi đâu.
Cô là làm việc ở đây là làm cần lực vào, không được nghỉ đâu đây. Đấm mạnh vào, cái tấm ở dưới này nữa này. Làm việc chậm chạp quá giống con Nhật ở đây. Cái con Nhật này làm việc cũng chậm như thế này thôi. Mà còn người nữa, sáng thì đi làm nữa. Đây, cô đi qua đây, đập cái chỗ này cho tôi. Đây này, cái khu này đã sạch đâu. Làm mạnh như thế này, như thế nào? Đây, làm cái này, chỗ này làm sạch vào đi. Cái tấm kia nữa, đoàn kia nữa. Tính xem nào, để em từ từ em làm chứ chị nói như thế em không làm nữa đâu. Cô còn cái à? Cô giao việc cho cô à? Cô còn cái à? Tôi mà không ở đây đứng đây giám sát cô có biết làm không? Tôi bảo cô làm nhanh cái này đi, xong tí nữa ra kia xúc đất xúc cái rác này cho tôi cơ mà. Thì em vẫn làm thôi. Chị nhận có nói em thế đâu, chị cứ sồn chị nói em thế. Em tức lắm rồi đấy. Không muốn làm với chị đâu. Tôi chỉ nói nhẹ nhàng như thế thôi. Cô không nghe thì tôi đuổi việc cô đấy nhá. Tôi thì thiếu gì công nhân. Còn đứng đấy à? Làm xong đâu bên kia chưa? Mà tôi thấy cái tấn nào làm xong anh để còn nó đi. Sao lại vứt lung tung thế? Ôi chị ơi, chị đứng thế sao em nhắc được? Tôi đứng đây thì làm sao? Tôi bảo cô là làm đến đâu còn đến đấy rồi. Đừng có bảo vứt lung tung nữa. Thế em không nhắc em bỏ đây đấy. Em không Cô nhắc còn được đấy đâu. tôi à? Thế giờ chị có ra không để em còn nhắc? Tôi đứng đây cô làm gì được tôi? Tôi đã nói với cô rồi. Làm việc làm gần thẳng bảo. Nhớ ai đây đi cô lấy ra đâu ra mà tìm. Cô để được không? Thế giờ chị không dậy đúng không? Thế em không nhắc đâu đấy, em để đây đấy. Chị cứ đứng đấy sao mà em nhắc ra được? Có tính thật đấy. Em thấy chị Nhật chị Nhật có thấy mắng em các thứ đâu. Mà chị cứ từ sáng đến giờ nói em đến giờ rồi. Em nhắc cái này thì chị không cho em nhắc thì giờ em làm gì được. Chị đừng có quá đáng thế nhá. Em đang làm việc đấy. Tôi cứ đứng ở đây đây, tôi thích đứng đây đây, cô làm gì được tôi? Cô định đánh tôi chắc? Sao chị khó tính thế nhở? Có tính cái gì tôi, thế này nào dễ tính lắm rồi. Anh Mùi có không làm gì được tôi. Cô thì nói gì được tôi nhỉ? Chị đi ra đi để em còn nhấc. Chị đứng thế sao là em nhấc lên được? Tôi thích đứng đây đây, cô làm gì được tôi? Quá đáng thế nhỉ? Tôi thích quá đáng đây, cô làm gì được tôi? Sao chị lại đẩy ngay em? Em có làm gì chị đâu. Ai bảo cô về tay cô Nhật thì cứ làm việc với cô Nhật là tôi thấy giống cô Nhật rồi đấy. Làm việc thì cái giỏi. Đây, con của cô đây, tôi bảo từ nãy đến giờ có biết làm việc đâu. Chị Vân ấy, từ sáng đến giờ em làm việc chị cứ nói em thôi. Sao còn đẩy em ngã nữa đây này. Đấy, công nhân của cô đấy, tôi thấy cô này có làm được cái trò trống gì đâu. Cứ từ sáng đến giờ tôi bảo là hót mấy cái tấm cốt pha này, cũng chả làm nên cái việc gì nên hồn. Nói thì cứ cãi lời. Có khác gì cô đâu. Em sao đâu chị ạ? Em đau một tí ở đây thôi, không sao đâu. Mai em còn không bị ngã vào kia không là rách hết cả người đấy. Cô còn chỉ cái gì? Cái cô này thì biết cái gì làm việc. Đi làm việc thì cứ cãi nhau với quản lý là thế nào? Mà ai tuyển cô này vào đây làm? Anh Mùi à? Chắc là cô xúi anh Mùi tuyển phải không? Tôi thấy là hai người chơi thân với nhau lắm đấy. Anh em nhà cô à? Tôi mà biết tuyển cái người này vào đây làm như này ấy, tôi không nhận đâu. Làm không được việc rồi. Chỗ này một tí, chỗ kia một tí. Tôi bảo là làm xong ấy, dồn gọn vào, sạch sẽ vào. Không thì mấy hôm mất cốt pha thì ai chịu trách nhiệm? Cô Nhật chứ ai? Cái phần quản lý cốt pha này là của cô Nhật mà. Hôm nay là coi như là tôi làm phần việc của cô đấy nhá. Còn cô nữa, cô là công nhân, tôi là quản lý, tôi nói gì kệ tôi. Tôi chỉ đo là cô cứ đi làm đấy thôi. Cô cái này tôi làm gì? Cứ từ sáng đến giờ tôi bảo cô cái gì cô cũng bảo là cô Nhật tốt. Cô Nhật làm việc với cô Nhật thoải mái hơn, không bị chửi này nọ. Thế cô Nhật sao không phải làm đi? Bây giờ mới ló mặt ra. Thì em cũng làm việc từ sáng đến giờ mà chị cứ ra nói em nhiều thế. Chắc em không làm được đâu. Đấy, công nhân của cô đấy, cô liệu mà bảo ban đi. Cô ấy còn bảo tại tôi à? Cái cô này nữa, nói thì cãi. Không thì bây giờ đã xong rồi. Bây giờ mới được có 4 tấm thế này. Ở kia còn nhiều một đống con hàng ra kia kìa. Cô giỏi thì đi mà chỉ bảo cái cô này làm việc đi.
Em làm từ sáng đến giờ mà em có dám nói gì chị đâu. Toàn chị nói chứ em có nói gì đâu. Chị làm quản lý mà chị cứ chửi công nhân như chị Nhật này. Chị Nhật có nói, có mắng gì bọn em đâu. Bọn em vẫn làm tốt mà. Con Nhật này ấy, tốt chỗ nào? Tôi thấy là chỉ có đi vẽ ván xếp là giỏi thôi. Mách lèo cũng giỏi. Mà đi làm thì giờ này mới đến đây này, biết mấy giờ rồi không? Thế này mà anh Mùi vẫn bênh được. Nói thì không biết nói. Chỉ có chia bè kết phái là giỏi thôi. Đi làm thì muộn. Mà tuyển người vào làm tôi nói rồi. Phải tuyển những cái người nhanh nhẹn vào đi. Làm việc chân tay mà có phải là làm việc trí óc đâu mà chậm chạp thế. Không đi muộn đâu, với sếp đi xem trường học. Thế anh Mùi đâu? Sao chỉ có mỗi mình cô ra đây? Hai người là còn đi riêng nữa cơ. Tôi đã nhắc rồi. Hai người phải tách nhau ra đi. Nói như kiểu không nghe thấy đấy nhỉ. Anh Mùi thì bây giờ còn làm cái việc gì nữa là vẫn còn ở đây. Mà chị nói chuyện nhẹ nhàng thôi, quản lý với nhau. Cứ sao phải gắt nhau thế chị nhỉ? Chị Nhật người tốt đấy. Toàn chị người xấu thôi. Tốt cái gì? Tốt chỗ nào? Chứ thì học ít. Mà bày đặt đi làm thư ký cho sếp cơ. Chứ nhà đi riêng với sếp. Tôi thấy là cô chỉ có đi vào đây vẽ ván sếp thôi. Mà em thấy chị Nhật tốt đấy. Toàn chị nói xấu chị Nhật với anh Mùi thôi. Mà em thấy nhá, chị Nhật với anh Mùi cũng hợp nhau mà. Em thấy chị không hợp với anh Mùi đâu. Sao mà không hợp? Cô không thấy tôi nên xinh đẹp như thế này à? Tôi thì có thua kém gì cô Nhật đâu. Cô Nhật thì học ít, tôi còn học cao nữa, tôi có bằng đại học đàng hoàng. Chứ không phải như cô Nhật biết 2-3 lớp xong là về đây đòi làm thư ký cho anh Mùi đâu. Mà em thấy chị ác lắm. Chị toàn chửi người thôi. Như chị Nhật đây này vừa xinh còn xinh hơn chị cơ. Tôi nói chuyện là phong cách của tôi, đấy là năng lực của tôi. Tôi được học cao học rộng, tôi phải nói chuyện để lưu loát chứ có phải như mấy người nói chuyện lý nhí thế này anh nghe thấy. Phong cách cái gì? Em thấy chị cậy mình làm quản lý xong cứ chửi công nhân, xong nói xấu chị Nhật thôi. Nói xấu chỗ nào? Tôi nói cô Nhật xấu chỗ nào? Tôi chỉ là không ưa hai người thôi. Cứ thấy hai người ấy suốt ngày thân thiết với nhau, đi với nhau, tôi đã thấy bực mình rồi. Nhưng mà chị Nhật có làm gì chị đâu. Mà tôi thấy hai người ấy cứ đi với nhau, thân thiết với nhau là tôi tức lắm rồi đấy nhá. Mà tin nhắn của ai đấy? Thế là anh Mùi của tôi. Không phải à? Thế chắc là anh nào rồi gì? Tôi thấy anh Mùi của tôi nhiều việc lắm, không có thời gian để ở đây nhắn tin với cô đâu. Cứ là thấy nhắn soạn thế này kiểu gì chắc không có phải anh thôi. Mà em thấy chị Nhật tốt lắm ấy. Có mỗi chắc là chị có 5 anh chứ chị Nhật làm gì có ai. Nhìn cái mặt cô Nhật thế thôi. Đã bỏ chồng rồi còn đi ve ván anh Mùi của tôi nữa. Tôi không tin tưởng mấy đâu. Ngoài ra còn có nhiều anh nữa mà. Mà cô đi làm việc thì cứ đi. Đừng có mà hóng hớt ở đây. Kìa xẻng kìa, lấy đi mà đập đi. Em đi làm đây. Mà cô đi đâu? Đi đâu? Lại có việc gì? Cô ở đây quản lý người của cô đi. Tôi có thời gian ở đây quản lý người của cô đâu. Tôi còn nhiều việc. Quân của tôi ở bên kia còn chưa đi xem rồi đây này. Việc thì cũng làm. Suốt ngày tí việc chả biết gì đâu này đấy. Bên đấy xem làm xong rồi thì sang bên này đi. Nhìn bứng hết cả mình. Nhắn tin cho chị Nhật rồi, chả biết là chị Nhật đang ở đâu nữa. Chắc lại đi xuống đoạn dưới kia rồi. Tôi cứ ở đây chờ chị Nhật một chút. Bảo chị Nhật đến đây xem rồi lát nữa còn cho người về làm sạch cái cốc pha này mới được. Chúng tôi bảo người ta cất cái này gọn vào, không là họ lấy đi đấy.
với cả cái khuôn này bây giờ vẫn còn một phần ở bên kia nữa. Phát nữa bảo cho người về gom hết lại một chỗ, sau đó là để còn đổ bê tông cái miếng bê tông rãnh. Cái cốc pha này biết thế hôm trước mình chưa vội lấy về, bây giờ lấy về sớm quá để thế này nó rỉ mất. Tất cả trước kia làm ở trên kia thì cũng không vệ sinh cho nó sạch đi, giờ lại phải mất công thuê người về làm vệ sinh lại một lần nữa. Là sao dạo này thời tiết thay đổi khắc nghiệt thế nhỉ, cứ lúc nắng lúc mưa, mà mấy hôm nay toàn trời mưa to chứ không đổ được đường. Cái đoạn đường trên kia thì đổ thấy thuận lợi lắm mà nhỉ, sao xuống dưới này toàn gặp trời mưa không, nãy lại mưa một trận nữa. Cái này không biết bao giờ mới xong này. Sao lâu thế nhỉ, sao mãi chưa thấy chị Nhật đến nhỉ. Nãy thấy chị Nhật bảo là ở gần đây mà, ra đây mình còn dặn chút việc nữa. Để chị Nhật sang kia chả biết là cô Vân có ở đấy không nữa. Ra đấy tí hai người gặp nhau, sợ cô Vân lại nói gì chị Nhật thôi. Lúc nãy mình với chị Nhật đi lên trên kia kiểm tra lại cái công trình trường học, giờ mới về. Như thế mình đưa chị Nhật đi cùng mình luôn, không cho chị Nhật đi một mình nữa. Chị đến rồi đấy à? Dạ, em cũng vừa mới đến, nhưng mà đến được một lúc em mới nhắn tin cho chị đấy. Thế lúc nãy chị sang bên kia kiểm tra cái cốc pha bên kia à? Cái này này thì nếu mà làm xong bên kia chị bảo cô Hoa kia sang đây dọn cả cái đống này nữa nhé, làm sạch đi, không thì nó rỉ hết đấy. Cả cái khuôn ấy này, khuôn cái tấm bê tông rãnh này, cái này cũng phải vệ sinh đi nhé chị nhé. Cái nào mà bẩn hay là nó rỉ ấy thì phải vệ sinh lại, còn cái nào mà nó dụng cái mũi hàn này này, chị bảo người về hàn lại nhé, không là làm một hai lần nữa là hỏng hết đấy. Ở bên kia cũng có một đống nữa, thì nên chị bảo họ dồn về một chỗ rồi xong rồi để còn đổ bê tông rãnh. Khi nào mà mình đổ đường xong cái là có cái tấm bê tông rãnh để mình lắp luôn, đỡ phải chờ. Biết thế em bảo là để qua mấy hôm trời mưa đi rồi lấy về, nếu không lấy về như này thì sắt nó bị rỉ hết. Đây này. Tại vì cái này không, đợt mà làm ở công trình khác thì không vệ sinh nó sạch sẽ đi, xong bây giờ về đây nó bị rỉ. Mà mấy hôm nay trời cũng mưa nhiều nữa, hôm nào cũng mưa một trận, bây giờ không thi công cái mặt đường được chứ. Nhìn đường ướt hết rồi. Cái này nếu mà xe ben, xe chở vật liệu đi vào một hai lần là hỏng hết, mình lại phải làm lại mất công, nên là đành phải chờ thôi chị. Chắc một vài hôm nữa kiểu gì trời cũng nắng ra, đến lúc đấy thì mới bắt đầu đổ được. À chị Nhật đây, cái cô Hoa kia làm bên kia sắp xong chưa? Vẫn còn nhiều. Dạ. Chị bảo gì à? Có chuyện gì đấy chị? Dạ. Cái này là cô Vân mà. Sao cô Vân lại đẩy ngã cô Hoa vậy? Cô Vân bắt nạt cô Hoa hả chị? Vậy có chuyện này xảy ra được gì?
Mà đầu đuôi câu chuyện là như nào đấy chị? Hay là cô Hoa không làm được việc hay là như nào? Đầu đuôi câu chuyện là như nào chị kể lại cho em nghe xem nào. Cô Hoa làm việc chăm chỉ lắm, không biết tại sao cô ấy lại la hét vào mặt cô Hoa. Sợ thế nhỉ? Bình thường em thấy cô Hoa đấy cũng hiền lành chăm chỉ. Cô Hoa ấy cũng làm với em một thời gian rồi. Cô ấy làm việc rất là tốt, em cũng biết điều đấy. Tại sao cô Vân lại làm hét vào mặt cô Hoa nhỉ? Hay là cô Hoa làm sai chuyện gì hả chị? Cũng không phải. Thế tự nhiên cô Vân lại mắng cô Hoa như thế luôn. Không được rồi. Thế này thì để em gọi cô Vân với cô Hoa sang đây để em hỏi xem đầu đuôi câu chuyện là như nào. Tại sao hai người làm việc với nhau là lại còn có cả hành vi đẩy cô Hoa ngã nữa. Sang bên kia. Thế cũng được. Thế chị đi cùng em sang bên kia xem thế nào. Không thể để cô Vân làm như vậy. Em sang đấy em phải làm rõ đầu đuôi câu chuyện mới được. Không thể để cho cô Vân suốt ngày đi mắng chửi khác như thế được. Bây giờ công trường mình đang thiếu người, không có người làm nữa. Cô Vân làm như thế thì ai mà dám làm cho mình nữa. Xong rồi chị ơi. Xong à? Xong rồi. Thế thì lại theo tôi đi sang bên kia, còn một đống ở kia nữa. Tầm gần 100 tấm đấy. Rồi vẫn còn đi làm nữa chị. Em làm từ sáng rồi là bỏng hết cả tay rồi. Không làm à? Cô béo khỏe thế này làm tí bỏng tí tay có sao đâu. Coi như giảm cân đi. Ở bên kia vẫn còn kìa. Mới có ở đây có mấy chục tấm thôi mà. Cô tăng ca tí không được à? Kêu ca thế. Làm có tí thôi mà. Ơ anh Mui à? Hai người lại chở nhau rồi. Cô Vân, anh có chuyện muốn hỏi em đấy. Anh có chuyện gì nói với em đây? Anh nhớ em à? Nhớ cái gì mà nhớ? Anh nhớ em thì bảo đi còn. Đứng xa ra một chút, em đứng ra bên kia. Đúng mà đứng sang bên, em đứng sang bên kia. Anh có chuyện muốn nói với em đấy, muốn hỏi em đấy. Em làm việc kiểu đấy à? Anh thì có chuyện gì? Anh ngoài nhớ em ra thì anh còn có chuyện gì? Làm việc ngồi bấm điện thoại đấy à? Em ở đây giám sát công nhân làm việc chứ. Đây là cái khu này, em giám sát ở đây nên là làm xong hết rồi. Em Có giám phải sát. như cô Nhật đây ngó ngó tí xong là đi. Thế bảo đi làm việc nhưng mà thấy hai người chở nhau về chắc đi hẹn hò xong là đi chơi với nhau gì. Anh gọi chị Nhật sang bên kia để anh giao việc cho chị Nhật đấy. Lúc nãy anh với chị Nhật đi lên công trình trên xong rồi mới về. Cái việc này đáng nhẽ ra của cô Nhật đấy. Chẳng qua là em làm, em giúp cô Nhật làm thôi. Nhưng cô Nhật á, thấy em không làm được, không biết có biết giúp em như thế không nhỉ? Em đừng có mà nói lung tung nhá. Mà em quản lý người ta hay là em bắt nạt người ta đấy? Hả? Anh hỏi em đấy. Anh muốn biết chuyện gì? Nói thì nói thẳng đi, sao anh ngã ba bác búng thế anh định tỏ tình em à? Lúc nãy em bảo người ta làm việc như thế nào? Em kể lại cho anh nghe xem nào. Lúc nãy sáng hai người làm việc như thế nào? Thì em bảo cô này là đập xong là cào đi, cào hết bê tông đi. Xong là đập chỗ này xong lại sang chỗ kia, sang bên kia nữa, xong rồi. Xong rồi sao nữa? Có sao nữa đâu. Thế sao em lại đẩy cô Hoa ngã? Em có đẩy đâu, cô ấy tự ngã mà. Thật không? Có thật là cô ấy tự ngã không? Chẳng thế à, em còn nâng cô ấy lên đấy, không thì chả ngã bụp vào kia rồi. Em đang làm việc bình thường mà. Xong là chị cứ đứng ở trong cái thanh sắt đấy như bây giờ đấy. Xong là em không nhấc được. Thế không biết kiểu gì chị ấy xô em ngã. Đấy. Cô Vân giải thích cho tôi nghe cái chuyện này xem nào. Tại sao cô lại làm như thế? Em có làm gì đâu, lúc nãy em vẫn đứng ở đây thôi. Mà cái cô này ấy, đi nhấc cũng chả thấy bảo gì. Cứ đi nhấc ở đấy. Lúc sau cô bảo em tránh ra thì em thấy đang ở đấy nhấc. Thì làm sao mà nhấc được. Từ nhấc không nổi xong ngã, xong này bảo là người ta đẩy.
Có thật là cô ấy tự đi nhấc không? Hay là em bảo người ta nhấc xong rồi em vẫn đứng ở trên đấy? Thì em bảo cô đấy là nhấc cái tấm trên đây là đi nhấc cái tấm này làm gì? Người ta đang đứng ở đây. Thế tại sao em không tránh ra để người ta làm? Thì lúc kia cô ấy có bảo đâu mà em biết. Có thật là em không bảo không? Em có bảo đâu. Rõ ràng là cô Hoa có bảo em tránh ra mà em không chịu tránh nhá. Nhưng mà chuyện này thì làm sao anh biết? Anh có ở đây đâu. Cô Nhật cũng không ở đây, em chỉ có em với cô Hoa này thôi mà. Chuyện này là chị Nhật nói cho anh biết đấy. Chị Nhật mà không đến chứng kiến cảnh đấy thì làm sao mà anh biết được cái việc làm em làm với công nhân của mình như thế hả? Mà Tại lúc sao đấy- em lại bắt lúc đấy nạt cô Nhật công có ở nhân đây như đâu thế? mà. Cô Nhật làm kiểu gì Chuyện mà đấy, biết được. chuyện đấy em không cần biết. Em chỉ cần biết là chuyện đấy anh biết đầu đuôi câu chuyện là được rồi. Mà tại sao em lại bắt nạt cô Hoa như thế hả? Em có bắt nạt đâu. Cô Hoa làm việc với anh một thời gian rồi, anh biết là cô Hoa làm việc rất là tốt. Tại sao em lại bắt nạt cô ấy như thế? Em lại còn nói là cô ấy không làm được việc à? Em thấy cái cô Hoa này làm việc chậm chạp lắm. Là anh tuyển vào phải không? Hôm đấy em ở đây á, anh không được tuyển người như thế đâu. Anh tuyển ai đấy là quyền của anh, là việc của anh. Em không có quyền gì em liên quan đến cái chuyện đấy cả. Anh cũng phải tuyển người nhanh nhẹn một tí xem nào. Tuyển người làm việc chậm thế này, công trình của anh bao giờ mới thi công xong? Chậm cái gì mà chậm? Có mà em bắt nạt người ta ấy. Cô Hoa làm việc rất là tốt đấy. Cô ấy nhanh nhẹn, chịu khó, rất là chăm chỉ đấy. Không phải là người như em nói đâu. Em thấy mới có mấy cái tấm con phà này thôi mà. Sao mà cả buổi thế này. Như em á chắc chỉ làm nửa tiếng thôi là đã xong rồi. Chị ơi, chị không làm chị không biết đâu. Này em làm từ sáng bỏng hết cả tay rồi này. Nó cứng, nó đông cứng hết rồi. Đúng rồi đấy. Cái này anh cũng biết mà. Cái bê tông nó ăn vào sắt rồi làm rất là khó. Mà anh không biết đâu, từ sáng giờ á, chị cứ ra đây, chị cứ mắng em xong rồi bắt em làm hết cái này đến cái nọ. Cô Bắt Vân, cái gì mà bắt? Đấy là nghĩa vụ là trách nhiệm của tôi để dạy bảo cô làm việc chứ. Cô tưởng tôi thích nói lắm à? Tôi thừa cả lo để nói chuyện với mấy người à? nhưng mà em quản lý là quản lý nhưng mà em làm như thế là không đúng đâu. Anh thấy em làm lúc nãy em làm đấy, em có phải là đi bảo người ta làm việc đâu. Cái đấy là em đi làm khó người ta đấy chứ. Người ta đi nhấc cái tấm sắt này mà em đứng bên trên rồi xong rồi bắt người ta nhấc. Nếu mà đổi lại là em thì em có nhấc được không? Cái này em biết là cô Nhật mách lẻo thôi mà. Không thì làm gì có ai biết, lúc đấy em với cô Hòa ở đây thôi. Cô Nhật lại bịa chuyện rồi gì? Anh có cả bằng chứng đấy. Bằng chứng đâu? Anh Cái đưa việc- ra cho em xem nào. Cái việc mà em làm đấy thì thấy anh nói thế là em phải biết là anh phải có bằng chứng anh mới dám nói. Chị Nhật đưa cái điện thoại đi cho em mượn. Chị mở cái đoạn video lúc nãy ra cho em xem. Này còn có video. Tôi xem nào, tôi xem cô quay được cái gì nào. Đây. Đây, em xem có phải là em không? Mà cũng là tôi thật mà. Cô Nhật qua tôi từ lúc nào ấy? Cô dám qua lén tôi à? Cô có tin là cái điện thoại này tôi vứt xuống suối không? Này, em đưa cái điện thoại đây. Không đưa đây. Tôi Được. vứt luôn đây. Đưa cái điện thoại đây trả cho chị Nhật nhanh lên. Cô giỏi thật đấy nhỉ, xóa ngay cho tôi. Tôi còn thấy cái video nó tồn tại ở đây á. Cô biết tay tôi đây. Này nhá, em đừng có mà vô lý nhá. Chị Nhật quay lại được bằng chứng rồi em còn dọa vứt cả điện thoại của chị Nhật à? Hả? Cái này là quay lén người khác chứ bằng chứng gì. Quay lén cái gì? Đấy ai bảo em làm sai? Em bắt nạt người ta, may mà còn chị Nhật còn đến quay được ấy, nếu mà không thì làm sao mà anh biết được những chuyện tốt mà em làm? Đi làm việc không đi đã đến muộn rồi. Cứ rình đằng sau. Đi quay lén người ta. Công việc của cô đấy. Đến muộn cái gì? Đáng nhẽ đấy không phải công việc của tôi đâu. Anh với chị Nhật đi làm được bao nhiêu việc rồi đấy. Anh vừa lên kiểm tra cái công trình sân trường học ấy. Hôm trước em với chị Nhật lên đấy xem đấy. Anh với chị Nhật đi làm được bao nhiêu việc rồi, xong mới về đây. Thế mà em còn bảo chị Nhật là chị ấy đi muộn à? Không mà em đi muộn thì có. Em về đây từ sáng sớm rồi. Mà anh sao không phân công em với anh đi sang bên đấy đi. Lại cho em một mình sang đây. Công việc này có phải của em đâu. Mấy cái tấm cốt pha này là việc của cô Nhật đấy mà. Qua anh đã dặn em rồi. Nếu mà thấy cô Hoa đến đây thì
Em cho cô ấy vệ sinh mấy cái tấm cốc pha này cho anh. Anh chỉ dặn em bảo lại cô Hoa như thế thôi mà có gì khó khăn lắm à? Hả? Mà em còn phân chia việc chị Nhật với cả việc của em nữa. Em thấy không Sao phải em ích công việc kỷ của thế? em thì em nói thế thôi. Mà Nói. cái cô Hoa này ấy, em bảo cô Hoa đi làm việc đi, mà cô ấy cứ bảo cứ khen cô Nhật từ sáng đến tối thôi. À thế là Mà cô trong khi đó còn chê em nữa chứ. thế là cô Hoa khen chị Nhật, nên là em ghét cô Hoa nên là em mới gây khó dễ cho cô Hoa. À cô Hoa có phải thế không? Em thấy chị Vân quá đáng rồi. Thế lúc nãy đầu đuôi câu chuyện là như nào em kể cho anh Đấy, nghe. em làm việc bình thường mà, nhưng mà chị cứ ra rồi cứ nói chị Nhật thế này thế nọ, thì em cũng không biết chuyện của hai người đâu, nhưng mà chị nói chung là chị cũng ác lắm. Đấy, em thấy chưa? Ở công trường này ai cũng bảo em á, thế thì em làm việc được với ai nữa? Hả? Em cứ như chị Nhật xem nào. Chị Nhật ai cũng quý, ai cũng khen. Làm việc với chị Nhật thì ai cũng thích. Thế mà em xem lại bản thân mình đi. Để người khác nói như thế thì em không biết đường ngại, em không biết đường thay đổi à? Cô Nhật thì cô bằng cấp không như cô Hoa đây này, đi làm công nhân thôi mà. Cái này thì làm gì có tiếng nói. Im là đúng rồi. Em đừng có mà cậy em có một tí chức quyền là em bắt đầu đi bắt nạt người khác nhé. Mọi người đi làm ở đây đều vì miếng cơm manh áo cả. Kể cả em cũng thế thôi. Em đi làm thì cũng chỉ vì tiền thôi. Ai ở đây ai cũng bình đẳng hết. Em không có quyền để bắt nạt ai cả. Tại sao em lại làm như thế? À, cô Hoa đi làm cũng chỉ vì ừ, để lấy tiền về chăm lo cho gia đình thôi. Em đến đây làm vì thế mà em bắt nạt cô ấy à? Cô ấy có làm gì cho em không? Vâng, em biết rồi. Anh nữa. Sáng nay xe em còn hỏng nữa. Em phải đi bộ một đoạn, xong này phải mượn xe đi kia kìa. Đang bực hết cả mình. Về đây bảo cô Hoa làm việc thì cô ấy cứ cãi khen cô Nhật này nọ. Em chả bực à? Tức là em đang giận cá chém thớt à? À, em hỏng xe rồi em đi em chút giận lên đầu người khác thế à? Đã mệt rồi, đi về đây ở gặp cái cô làm việc không biết làm rồi. Còn ngồi đây chờ em kia kìa. Chờ em đến rồi em ra việc mới biết làm kìa. Thế bây giờ anh dặn người ta đến đây chờ em là bao giờ em đến giao việc mà. Thế không chờ em thì chờ ai? Thì từ đến trước thôi, thế chỗ nào không làm được thì mình làm cũng được mà. Thế còn chờ cái gì nữa? Cái công trường này nhiều việc thế này biết làm cái việc gì được à? Em không bảo thì người ta biết làm cái gì? Chả nhẽ là người ta cứ đến trước là người ta lôi bê tông ra đổ à? Anh thì giỏi bắt nạt em rồi. Em thấy anh á, kiểu gì anh cũng nói thế thôi mà. Anh không bắt nạt em đâu. Bây giờ anh không nói nhiều đấy. Em xin lỗi cô Hoa đi. Lúc nãy em đẩy cô Hoa ngã em còn chưa xin lỗi cô ấy đâu. Cô Hoa lúc nãy cô Vân đẩy em có làm sao không? Cũng không đau mấy đâu, nhưng mà em thấy chị cách xử lý của chị không được đâu. Quản lý mà như thế thì không được. Tí nữa về văn phòng viết cho anh cái bản tường trình. Này anh không tha cho em đâu. Lần này anh sẽ cho em một cái biên bản phạt thật nặng cũng mới được. Phải trừ vào lương em để em mới biết hối cải thôi. Cứ đánh vào tài chính thôi, chứ còn bây giờ nói không này không ăn thua đâu. Anh bỏ qua cho em bao nhiêu lần rồi. Lần này anh sẽ trừ vào tài chính của em. Để xem lần này em còn cứng đầu được không. Anh định làm thật à? Anh định cho em ăn bản tường trình thật à? Anh không thương xót em à? Sót cái gì mà sót? Thế lúc em đẩy ngã người khác sao em không thấy sót người ta đi? Không nói nhiều đâu. Em đi xin lỗi cô Hoa đi. Không là không xong với anh đâu. Nhanh lên. Thế cô Hoa cho tôi xin lỗi nhá. Lúc nãy tôi cũng bị xe hỏng nữa. Xong rồi còn đi bộ một đoạn nữa. Mệt quá nên là tôi cũng hơi bực tức một tí. Cô thông cảm cho tôi nhá. Không sao chị ạ, em cũng không đau đâu. Nhưng mà lần sau thì ai đi làm vì công việc thôi, nên là lần sau chị cũng rút kinh nghiệm. Đấy, thấy chưa? Đấy, cô Hoa cô ấy tốt tính còn bỏ qua cho em đấy nhá. Cô ấy mà không bỏ qua cho em thì anh còn phạt em nặng nữa. Cô ấy tuy là công nhân thôi nhưng mà
còn hiểu đạo lý hơn em đấy. Em có tài mà em không có đức thì em làm được cái gì? Em thấy anh á thì tìm lỗi của em để bắt nạt em thôi. Anh không tìm lỗi của ai hết. Em làm sai thì anh mới phạt em thôi. Có bao giờ anh nói câu nào đẹp đẹp tử tế gọi là yêu thương em một tí nào đâu. Cứ hở tí là anh bắt em viết bản kiểm điểm, bản tường trình. Mà cái cô Nhật này ấy, làm sai suốt. Lúc thì đi muộn, lúc thì hỏng cái này, lúc mất cái kia. Có thấy anh nói gì đâu. Mình chằm chằm. Hỏng cái này mất cái kia đấy là tại ai? Hả? Toàn tại em gây ra, tại ai? Tại em đó mà tại em. Cái giấy tờ đấy có phải là chị Nhật làm rơi xuống nước đấy, có phải là em gây ra không? Em chả nhớ nữa, quên rồi. Anh nói thế em còn thái độ à? Bảo thế rồi em còn giả vờ quên à? Thật mà em có nhớ gì đâu, chả nhớ gì. Thế sao lỗi của người khác em lại nhớ thế? Lỗi của mình sao lại quên? Mà thôi, hôm qua đi sang bên kia làm mấy cái đi ra vệ sinh cái khuôn đổ bê tông rãnh ấy nhé. Cái hộp đổ bê tông rãnh anh để ở đầu bên kia kìa. Vệ sinh đi xong là xếp gọn hết lại một chỗ để mai kia anh còn cho người về đổ cái bê tông ấy chờ nó khô nữa, còn làm rãnh. Thôi em thì mọi người cứ nói chuyện đi, để chị đi làm tiếp. Cô đi làm. Mà thôi, bây giờ không nói nữa. Cô Văn đi làm việc đi, xong rồi lát nữa lên văn phòng gặp tôi. Em biết lỗi rồi mà, anh tha lỗi cho em đi. Cái mặt của em ấy, không biết lỗi được đâu. Bảo rút kinh nghiệm bao lần có thấy rút đâu. Vâng, em hứa từ nay em sẽ không tái phạm nữa. Không tái phạm, em hứa bao nhiêu lần rồi? Hả? Em hứa mà. Bỏ tay ra. Lát nữa lên văn phòng gặp anh lấy biên bản, không nói nhiều đâu. Mà thôi chị Nhật đây. Chị với em đi sang bên kia kiểm tra cái cống đằng trước này xem nó có bị làm sao không. Mấy hôm nay trời mưa nhiều ấy, nó có bị ngập không. Em làm việc của em đi. Biên bản thì biên bản. Em sợ gì? Nhìn hai người đi theo nhau á, tôi còn thấy phát ói rồi.